Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Sim Xanh Sài Gòn Channel ha. Rồi, thì dạo gần đây là mình có nhận được một vài cái cuộc gọi từ một số bạn. Thì mình biết là có một số anh em người ta lớn tuổi hơn mình, nhưng mà mình xin được phép gọi là bạn trở thân thiện ha. Các anh em là đến từ mọi miền Tổ quốc luôn, miền Bắc có, miền Trung có và thậm chí cả miền Tây luôn các bạn. Họ đã tâm sự với mình rằng là xe Sim Xanh của họ sau một khoảng thời gian dài không sử dụng ấy, là rất là khó để mà khởi động, thậm chí là nó không thể nổ được luôn. Ví dụ là trong khi họ chỉ để khoảng 2 tuần cho đến thậm chí là 1 tháng, 2 tháng, 3 tháng luôn. Và các bạn này người ta cũng hỏi mình luôn cái cách đó là làm sao để khởi động Sim Xanh cho nó đúng cách và dễ nổ ha. Thì ok, sẵn nhân dịp hôm nay thì trời cũng mới vừa tạnh mưa các bạn. Mình ở nhà mình rảnh, mình cũng xin được làm cái video là chia sẻ kinh nghiệm mà mình đã tích lũy trong gần 4 năm là sử dụng xe Sim Xanh ha các bạn. Là video này là mình làm ra để mang cái tính chất là để chia sẻ kinh nghiệm của mình dành cho những bạn mà mới vừa sử dụng xe Sim Xanh chưa có quen á. Chứ còn lại là đối lại những anh em chú bác nào mà mình đã sử dụng xe Sim Xanh là lâu rồi, mình đã có kinh nghiệm rồi thì mình có gì mình xem video tham khảo cho vui thôi hả các bạn. Rồi ok, giờ mình bắt đầu chia sẻ ha. Bắt đầu thôi. Ok các bạn, thì là đầu tiên mình sẽ chia sẻ về việc là làm thế nào để có được một chiếc Sim Xanh gọi là dễ nổ, dễ khởi động ha các bạn. Thì để đảm bảo được cái vấn đề này thì các bạn cần phải có những cái yếu tố sau đây. Thứ nhất là các bạn cần phải có được một cục máy kín. Đây. Thì cục máy kín nó có nghĩa là sao các bạn? Có nghĩa là như chúng ta đã biết là các dòng xe hai thì á, nếu như cục máy của các bạn nó không được kín á, tức là nó bị hở phốt nè, hay là nó bị hở cái đầu bò nè, hở hơi nè, thì là sẽ rất là khó để mà khởi động, và thậm chí là các bạn sẽ bị mất guarantee luôn các bạn. Cho nên đó là lý do chúng ta cần phải có được một cục máy kín như các bạn thấy nè, khô ráo, kín đáo, không có bị xì nhớt hay cái gì hết. Đó là đảm bảo được cái yếu tố thứ nhất. Ok, còn cái yếu tố thứ hai đó chính là cái bình xăng con nè các bạn. Các bạn cần phải có được một cái bình xăng con tốt nha các bạn. Tốt tức là sao? Không bị rỉ xăng, rồi các bộ phận phía bên trong bình xăng con á là còn đầy đủ nha các bạn. Cái phao xăng cũng không có bị vênh hay là không có bị nghẹt những cái dít lơ ở bên trong, thì nó sẽ khiến cho cái việc mà khởi động máy rất là khó nha các bạn. Đó, thứ hai đó là phải có cái bình xăng con tốt. Rồi, tiếp đến cái yếu tố quyết định thứ ba, đó chính là các bạn cần phải có được một cái bộ điện là ổn định ha. Thì bộ điện thì nó sẽ thường nó sẽ bao gồm như thế này nè các bạn. Xe Sim Xanh nó hơi khó chịu vấn đề này ha, tức là bao gồm là có mâm điện nè, hoa lăng nè, rồi cái mô bin nè các bạn. Đó, mô bin và IC. Đó, thì những cái thứ này là nó phải hợp với nhau thì cái xe bạn mới dễ khởi động ha. Chứ còn không hợp IC hay là không hợp hợp cái mô bin nữa thì đó là cũng sẽ rất là khó để khởi động ha các bạn. Nó hơi khó chịu cái chỗ này. Cái mâm điện á các bạn, thì là chúng ta cần phải canh chỉnh cái tầm nổ nữa. Đó, thì bạn thấy là trong đây nè, nó sẽ có một cái cạnh ở dưới đây, người ta làm dấu sẵn luôn để các bạn canh là nổ sớm, nổ trễ đó. Đó thì là để dễ hơn. Thì các bạn có thể canh bằng súng, canh lửa, hay là các bạn có thể canh bằng kinh nghiệm. Thì các anh em chú bác lớn tuổi á, giống như là bác của mình á, là ông thường canh bằng kinh nghiệm nha bạn, giống như ở cái video này nè. Rồi, còn cái yếu tố cuối cùng, yếu tố thứ tư các bạn, thì đó chính là về cái buri nha các bạn. Đây, đó cái buri nè. Thì bây giờ mình mở cái buri này ra để cho bạn xem ha. Rồi, thì cái buri là nó phải khô ráo nha các bạn. Thì bạn xem nè. Đó. Đó, thì tất nhiên là về cái buri của xe hai thì đó các bạn, thì nó sẽ không thể nào mà nó khô ráo được 100% cả, tại vì là nó là xăng pha nhớt mà các bạn, cho nên lúc nào nó cũng sẽ có cái độ ẩm ướt nhất định. Nhưng mà quan trọng ở đây là các bạn đừng để cho nó gọi là quá là ướt đi. Quá là ướt là không có tốt, chứng tỏ là xăng các bạn đang bị dư, thì sẽ dẫn đến là rất là dễ chết buri nha các bạn, thì rất là khó để mà khởi động luôn. Đó, thì để mà được cái vấn đề là đảm bảo được một cái buri mà khô ráo, có độ ẩm ướt mà nhất định á, vừa phải, thì chúng ta sẽ lại tiếp tục là cần phải có cái sự canh chỉnh xăng gió nó hợp lý và canh lửa cho nó chuẩn các bạn.
Rồi như vậy là mình cũng vừa chia sẻ đến các bạn là làm sao để có được một chiếc sim xanh gọi là dễ nổ, dễ khởi động hả bạn. Thì á là các bạn cũng thấy đó, cần phải đảm bảo được 4 cái yếu tố mà mình vừa mới nói ở phía trên. Thì á là cũng rất là nhiều người sử dụng sim xanh, người ta cũng đã phải chi rất là nhiều chi phí cho 4 cái yếu tố đó nha các bạn. Thì có chơi là có chịu mà. Rồi, thì tiếp theo đây mình xin trả lời cái câu hỏi đó là làm thế nào để khởi động sim xanh đúng cách, dễ nổ ha các bạn. Thì đây là mình chia sẻ cái kinh nghiệm mà mình tích lũy được, chứ còn mình không có hướng dẫn hay là dạy ai hết đó. Thì là mình tích lũy được 2 cái kinh nghiệm. Thì cái cách thứ nhất để cho dễ nổ thì cách này là dùng cho cả xe 4 thì, xe 2 thì, nói chung là dành cho tất cả các loại xe phổ thông luôn các bạn. Thì cách này rất là thông dụng, đó chính là mình sử dụng e gió. Thì các bạn nhìn nè, xe sim xanh thì nó cũng có nè, thì phía bên mà cái cùm ga nè thì người ta có thiết kế một cái cần dùng để cho các bạn kéo ra, gọi là kéo e. Đó, bạn thấy nè, cái dấu mũi tên nè chỉ ra nè. Đó, thì người Đức ta thiết kế như thế này để khi mà xe các bạn khó nổ á, thì các bạn có thể kéo ra một chút hoặc là kéo ra nhiều luôn để đạp cho nó dễ nổ. Tại vì khi kéo e như thế này thì cái lượng xăng nó sẽ tràn vào cái buồng đốt nhiều hơn, thì giúp cho bạn dễ đánh lửa hơn, dễ nổ hơn. Đó, cho nên là cái việc kéo e này là thường là xe 2 thì sẽ sử dụng rất là nhiều luôn các bạn, cho nên nó là bình thường thôi chứ không có cái gì gọi là nguy hiểm hay là khó hết đó. Rồi thì bây giờ mình sẽ thực hành cho bạn xem ha. Thì xe này đó là mình cũng là để là 1 tuần rồi, để hôm nay có dịp để thực hành cho bạn xem. Thì đầu tiên mình sẽ mở khóa xăng nè, đó, để cho xăng chảy xuống nè. Đó, bạn có thấy rõ không, thấy xăng chảy xuống không? Rồi nó chảy xuống rồi đó các bạn. Rồi thì bây giờ tiếp theo là mình sẽ mở khóa điện, rồi kéo e nè các bạn. Đó, kéo e như thế này. Rồi đó, đó bạn xem thấy không, rất là nhẹ nhàng luôn các bạn. Rồi thì các bạn lưu ý với mình, đó là khi các bạn kéo e, các bạn kéo ra đạp nổ xe nổ máy rồi các bạn đóng lại liền, chứ còn các bạn đừng có mà kéo ra giữ nguyên luôn nha các bạn. Tại vì khi mà kéo ra giữ nguyên như vậy á thì là xe các bạn nó sẽ chạy rất là lì máy, nó không được bốc, và cái lượng xăng hút vào trong buồng đốt sẽ rất là nhiều, sẽ dẫn đến là dễ chết buri các bạn. Thì lưu ý với mình nha. Thì đó là cách thứ nhất. Cách này là dùng để dành cho xe các bạn để không sử dụng trong một thời gian ngắn, ví dụ như để qua đêm hay là để 1 tuần đó, 2 tuần, ví dụ là như vậy. Chứ còn mà để lâu quá thì ta sẽ qua cách số 2 nha các bạn. Rồi ok, bây giờ mình sẽ chia sẻ với các bạn là cái cách số 2. Thì cách này là dùng để cho những bạn nào mà mình đã lâu không sử dụng xe sim xanh, tức là từ 2-3 tuần hay là cho đến thậm chí 2-3 tháng gì đó. Thì cái cách này mình gọi nó là cách đạp mồi nha các bạn. Đạp mồi tức là sao? Tức là khi các bạn khởi động xe thì các bạn không có bật chìa khóa, nghĩa là không mở khóa điện, mà các bạn đạp mồi vài cái để cho xăng á, nó chảy xuống cái cốc xăng này nhanh hơn. Tại vì xe các bạn khi mà để một cái khoảng thời gian dài các bạn không sử dụng á, thì là cốc xăng này nó sẽ rất là khô, không có xăng trong đó. Đó là về trường hợp mà các bạn khóa xăng nha, chứ còn những bạn nào mà chúng ta không khóa xăng, ta để hoài vậy luôn á, là nó chảy đầy trong đó luôn á. Đó. Rồi thứ hai nữa là trong cái cục máy của các bạn thì cái lượng xăng nhớt nó cũng là bốc hơi đi bớt rồi. Tại vì xe 2 thì lúc nào trong cục máy cũng luôn luôn có một cái lượng xăng nhớt ở trong đó, nhưng mà khi để lâu thì nó bốc hơi đi. Đó, cho nên đạp sẽ khó nổ hơn. Thì là các bạn sẽ làm như thế này. Thứ nhất, mở khóa xăng để cho xăng xuống, nhưng mà lượng xăng xuống khá là chậm, cho nên các bạn sẽ đạp mồi. Lưu ý là không bật chìa khóa điện nha các bạn, vẫn để ở mức số 0 nè, không bật. Rồi bạn đạp mồi, đạp khoảng 5-6 cái gì đó cho kích thích cho xăng nó xuống nhanh hơn các bạn. Rồi khi mà xăng nó xuống nhiều rồi đó thì các bạn mới bắt đầu chúng ta bật chìa khóa, và kết hợp với lại việc kéo e gió, rồi bắt đầu ta đạp thật để cho xe nó sẽ dễ nổ hơn. Thì là ở cách này thì mình không thể nào mình thực hành cho các bạn được, là tại vì là xe của mình hiện tại là nó đang trong trạng thái ổn định rồi, mà mình đạp mồi thêm mấy cái nữa thì là xăng nó sẽ đầy nghẹt trong cái xi lanh này nè. Đó thì là sẽ dẫn đến là càng khó nổ hơn. Rồi thì đối với lại cái cách mà số 2 mà mình vừa chia sẻ đến các bạn đó, cái cách đạp mồi đó,
Thì là mình có một cái lưu ý như thế này, thì đối lại cái cách này thì các bạn ta nên là có được một cái sức khỏe tốt và một cái sự kiên nhẫn. Tại sao? Tại vì là sức khỏe tốt là để các bạn có thể đạp được nhiều lần, và cái sự kiên nhẫn là chúng ta phải kiên trì với các bạn, phải cố gắng đạp. Chứ còn những người nào mà dễ nóng nảy quá thì là không được đâu các bạn, lát hồi là tức giận là đốt xe luôn đó các bạn. Rồi, thì mình vừa chia sẻ với các bạn là 2 cách và dựa theo cái kinh nghiệm tích lũy của mình để khởi động SimSanh cho nó đúng cách, dễ nổ. Sau một cái khoảng thời gian dài mà các bạn không sử dụng, hoặc là có thể là sau một đêm gì đó các bạn không sử dụng mà thấy nó khó nổ, thì các bạn có thể sử dụng một trong 2 cách này ha. Sử dụng luôn cả một lần cả 2 cách cũng được. Thì bây giờ để kết video này thì mình cũng muốn chia sẻ đến các bạn một vấn đề nữa thôi, đó chính là cái lưu ý về cái nhược điểm. Đó là khi sử dụng 2 cách này mà các bạn đạp nhiều lần, các bạn không thấy xe các bạn nổ ha, hay là không có động tĩnh gì luôn á, thì mình khuyên các bạn là nên ngưng lại, đừng tiếp tục đạp nữa, đừng cố gắng đạp. Tại vì càng đạp nhiều là cái lượng xăng nó sẽ càng vào trong cái buồng đốt này nhiều, thì lúc đó là các bạn không tin, các bạn mở ra đi, cái buri các bạn sẽ ướt nhẹp luôn, thì là cái buri nó chết ngắt luôn và sẽ càng khó nổ hơn nữa, người ta gọi là ngợp xăng đó các bạn. Đó, thì có một cái sai lầm mà những anh em bạn bè mà người ta chơi SimSanh đó, ta sử dụng SimSanh, người ta hay mắc phải là cứ nghĩ là đạp hoài á, càng đạp nhiều lên là lát hồi xe sẽ nổ. Có nhiều người ta nói vui là SimSanh S51 là đạp 51 cái nó mới nổ nữa các bạn, nhưng mà thực ra đạp 51 cái là các bạn bán xe luôn, đốt xe luôn đó các bạn. Rồi thì mình chỉ lưu ý đến các bạn như vậy thôi. Thì bây giờ video cũng xin được kết thúc tại đây. Thì mình cũng rất là cảm ơn các bạn đã đồng hành và theo dõi kênh của mình ha. Thì mình cũng mong các bạn thấy hay thì các bạn có thể subscribe, đăng ký kênh của mình để mình tiếp tục có động lực ra thêm nhiều video hay hơn nữa ha. Thì thôi bây giờ mình sẽ kết thúc video để đi mua xăng đổ vào xe cũng sắp hết xăng rồi các bạn. Rồi ok, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Bye.